Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với những loạt clip giới thiệu đồ chơi của Tokyo VN Meta Team. Như các bạn cũng đã biết, trong tháng vừa qua đã có sự xuất hiện của một nhân vật rất là đặc biệt với mật danh X. Kèm theo đó là những vũ khí, cỗ máy, thiết bị biến thân và hợp thể rất là mới mẻ và đặc sắc tới từ series Rupen Ranger vs Battle Ranger. Và sau một thời gian dài vắng bóng thì anh Kiệt đã quay trở lại trên khung hình cùng với mình và Quang để giới thiệu cho các bạn những sản phẩm vô cùng là nóng hổi trong tháng 7 vừa rồi. Đó chính là vũ khí biến thân DX X-Changer, X-Chain Thunder, X-Chain Fire và vũ khí X-Drop Sword. Và hãy cùng xem những sản phẩm ngày hôm nay có những gì thú vị nhé. Trước hết thì chúng ta cũng phải cùng nhau điểm lại một ít dữ kiện về nhân vật X đã nhé. Được debut trong tập 20 của series, Noeru Takao là một nhân vật có vai trò cực kỳ đặc biệt, vừa là siêu đạo khoái ánh bạc Lupin X, đồng thời vừa là Patron X, một thành viên của tổ chức GSPO đến từ Pháp. Mọi thứ chưa dừng lại ở đó, Noeru còn là một kỹ sư tài năng có khả năng cải tiến Lupin Collection, giúp con người có khả năng sử dụng chúng. Anh cũng là người phục vụ cho gia tộc Lupin và tự xưng mình là hiện thân cho chiến đội VS Sentai. Do anh có tới 2 hình thái chiến đấu khác nhau ứng với từng chiến đội, do đó để tránh bị dối, phe bản diện Gatler đã đặt cho anh với mật danh là X cho dễ gọi. Ở sản phẩm lần này, người chơi có tới 2 sự lựa chọn khi mua. Các bạn có thể mua nguyên set combo như nhóm mình cho gọn, hoặc cũng có thể mua lẻ trong từng hộp nhỏ. Ví dụ như ở đây là DX X-Changer, X-Chain Thunder và X-Chain Fire. Trước mắt các bạn là phần hộp của DX X Emperor Set của nhóm. Hộp được thiết kế khá to và mỏng. Mặt trước của hộp nổi bật với background hình chữ X màu đỏ, dạt sang hai bên là các hợp thể cùng với Lupin X và Battle X. Phía dưới là dòng tên sản phẩm DX X Emperor Set kèm theo chú thích sản phẩm có tích hợp âm thanh. Ở phía mặt sau như thường lệ là toàn bộ các tính năng của sản phẩm. Còn về phần hộp của DX X-Drop Sword được thiết kế nhỏ gọn với phần mép hộp quen thuộc, mặt trước in hình ảnh của X ở hai form, vũ khí ở dạng Lupin và có thể chuyển sang dạng Battle, tên sản phẩm vân vân. Ở hộp DX X Emperor, chúng ta sẽ có một X-Changer cùng với X-Train Thunder và X-Train Fire. X-Changer chính là dụng cụ biến thân của Noeru Takao, mang hình dáng của một cây súng với tông màu đặc trưng cho hai hình dạng chiến đấu của anh, đó là Gold và Silver. Tuy nhiên ở phiên bản toi, sản phẩm lần này chỉ có màu xám và vàng nghệ của nhựa bình thường mà thôi, trông không được óng ánh và đẹp mắt cho lắm. Mặt màu vàng còn bị khuyết một khoảng trống ở trên thân hình, nhìn không được thẩm mỹ. Được tạo hình khá thô ráp, hình khối nhưng lại rất độc đáo và lạ mắt. Chưa kể là tạo cho người chơi cảm giác cầm nắm rất chắc chắn và đã tay. Dù là người lớn cũng vẫn có thể cầm nắm thoải mái. Đây chính là điểm cộng bù trừ ở X-Changer. Và như đã đề cập ở trên, X-Changer có thể thay đổi tùy biến để giúp cho Noeru có thể biến thân cũng như chuyển dạng trong lúc chiến đấu một cách nhanh chóng. Bằng một thao tác cực kỳ đơn giản, chúng ta chỉ cần xoay chọn đầu súng mà mình muốn sử dụng về phía trước và bóp cò là hoàn tất. Nếu bạn xoay chọn đầu súng màu vàng, X-Changer sẽ phát động âm thanh biến hình của Patron X. Ngược lại, nếu là đầu súng màu xám, chúng ta sẽ biến thành hình Lupin X. Hình dáng của hai mốt súng cũng đặc biệt khác nhau. Ở Battle Mode là loại súng cổ điển, chuyên dụng của cảnh sát với nòng súng dài hơn về phía trước. Ở Lupin Mode thì lại trông thon gọn hơn với đường nét bo cong tự như súng laser. Nòng súng có vẻ ngắn hơn, phù hợp với phong cách của team đạo khoái. Ngoài phần âm thanh cho ra khác nhau ở hai chế độ, ở DX X-Changer chúng ta chỉ cần xoay một lần là có thể biến hình, chứ không cần phải xoay đến 2 lần giống như trên phim. Điều này giúp người chơi có thể thay đổi form liên tục một cách nhanh chóng. Âm thanh của Battle X nghe có vẻ ngầu và mang phong cách của cảnh sát hoàng gia, trong khi đó sound của Lupin X lại mang hơi hướng hoài cổ, disco và sôi động hơn rất là nhiều. Âm thanh đạn bắn của cả hai khẩu súng cũng khác biệt ở hai mode. Tuy vậy, khẩu lệnh gọi tàu của cả hai form đều giống hệt nhau. Chúng ta chỉ cần xoay đầu súng đúng 2 lần. Đợi âm thanh tàu phát động. Sau đó bóp cò là hoàn tất.
Và để cho ra âm thanh hợp thể, chúng ta bóp còi một lần nữa sau khi tiếng tàu chạy kết thúc. Điểm cần lưu ý đó chính là âm thanh hợp thể cho ra sẽ tương ứng với lại form các bạn đang chơi. Nói đến một sản phẩm trước đây đã từng sở hữu hết tất cả những yếu tố trên, chúng ta không thể không nhắc tới Duo The Light của Duo The World. Dụng cụ biến thân cho phép micro biến thân và thay đổi form, có tích hợp sound, triệu gọi, hợp thể và siêu hợp thể. Tuy nhiên ở Exchanger lại cao cấp hơn rất nhiều. Sao biến thân khác nhau, vừa làm dụng cụ biến thân, vừa làm vũ khí cũng được, thậm chí còn có thể tách đôi ra trở thành những cỗ máy để phục vụ cho việc hợp thể cho boss. Và khi tách Exchanger ra, chúng ta sẽ có hai cỗ máy mang hình dáng xe lửa, đó chính là Xgen Gold và Xgen Silver. Xgen Gold ứng với tàu hỏa cổ điển sử dụng động cơ hơi nước, đại diện cho sự cổ điển quy củ, tượng trưng cho cảnh sát. Cùng với bộ đầu kéo siêu khỏe, trên nóc tàu còn trang bị thêm một khẩu đại pháo tạo sức công phá không tưởng. Thân tàu thô ráp, cứng cáp, giúp Xgen Gold có thể dễ dàng bộc phá những vách đá. Còn Xgen Silver là đại diện cho tàu cao tốc thế hệ mới Shinkansen, đại diện cho tốc độ hiện đại, đặc trưng trong phong cách của đạo khoái. Mỗi tàu thon dài theo thiết kế của khí động lực học, giúp Xgen Silver có thể lướt nhanh, hỏi tung đối thủ bằng phần cản tàu sắc bén ở phía trước. Cả hai đều có các chi tiết tạo hình khác nổi đặc trưng cho xe lửa, dọc theo hai bên tàu như là ống khói, dãy bánh xe, ô cửa, bám sát với lại thực tế. Ngoài ra còn một số đặc điểm nhận dạng như có trigger của Trigger Machine và khóa số của Dial Fighter vẫn được giữ lại ở hai con tàu này. Một điều khá là đáng tiếc là hai chiếc không thể kết nối với nhau thành một đoàn tàu như trong phim được. Muốn kết nối thành một đoàn tàu được, chúng ta phải bỏ bớt một toa. Ở dạng tàu chúng ta cũng có âm thanh hiệu ứng, sao cho ra sẽ luân phiên từ tàu hỏa sang tàu điện và tất cả âm thanh đều nằm ở chiếc màu vàng. Và về riêng chiếc xe lửa màu vàng có thiết kế khá dị do bị khuyết một khoảng trống ở giữa. Nhưng điều này hoàn toàn có thể thông cảm được do Exchanger là thiết bị biến hình đa năng có 102, do tổng hợp nhiều tính năng yếu tố, cho nên về mặt thiết kế chắc chắn sẽ có một số giới hạn bắt buộc. Điều này cũng lý giải cho lý do tại sao sản phẩm lại có thiết kế kỳ lạ đến như vậy. Tiếp đến là hai mẫu tàu con Xgen Thunder và Xgen Fire, mang hình dáng đầu kéo của hai loại tàu khác biệt. Xgen Thunder là đầu kéo dạng động cơ diesel, còn Xgen Fire là đầu tàu cao tốc mang kiểu dáng bullet train của Nhật, tức tạo hình phần đầu khá giống với viên đạn. Cả hai đều mang cho mình tông màu tương tự như Xgen Gold và Xgen Silver. Xgen Thunder có khả năng phóng điện thông qua phần cản tàu, được thiết kế khá giống với một bộ vuốt. Ngoài ra, hình tượng này cũng rất giống với động tác đóng mở cầu dao cung cấp điện. Đây cũng chính là khả năng tấn công của dạng Attack Mode của Xgen Thunder. Xgen Fire vẫn thiên về tốc độ, có thể húc bay đối thủ khi đạt tới tốc độ cực đại như một viên đạn. Cùng với đó là hai khẩu súng đốt ở hai bên giúp Xgen Fire có thể bắn ra những tia lửa siêu nhiệt. Và tương tự như Xgen Gold và Xgen Silver, Xgen Thunder và Fire vẫn có chi tiết cò bấm trigger và khóa số đào ở bên trên, tuy nhiên vẫn không thể bóp và xoay được. Đặc biệt hơn nữa là Noeru không thể triệu gọi hai mẫu này mà phải cần đến sự trợ giúp của Loop Manager hoặc Battle Ranger. Do đó cả hai đều có thể sử dụng chung với V-Exchanger để tạo ra âm độc. Ở Xgen Thunder, chúng ta sẽ có khẩu lệnh là Shippu Jinrai, tức là tật phong trấn lôi. Còn ở Xgen Fire sẽ có khóa số mới đó là 218. Nhưng chúng ta không thể xoay được mà cần phải dùng cây chọc vô. Một điều thú vị hơn nữa là chúng ta có thể sử dụng hai đầu tàu Xgen Gold và Xgen Silver để chơi chung với V-Exchanger tạo ra các âm thanh mới. Tuy nhiên âm thanh của cả hai đều tương tự nhau, có nghĩa là Challenger và New Challenger mà thôi. Nhắc về hình ảnh tàu điện, xe lửa, chúng ta không thể không so sánh với những mẫu tàu của chiến đội hỏa xa Tokyo. Ví dụ như ở đây chúng ta có Xgen Gold có thể so sánh với lại Retto Ressa, Xgen Thunder so sánh với lại Diesel, Xgen Silver, Xgen Fire so sánh với lại tàu Blue và Green Ressa. Vậy là chúng ta đã tìm hiểu hết tất cả tính năng của các Xgen. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển vào phần vũ khí, đó là X-Drop Sword. Tương ứng với màu áo, vũ khí của anh ấy cũng sẽ có hai dạng kiếm và gậy. Lúc Band X sẽ sử dụng dạng kiếm và Battle X sẽ sử dụng dạng gậy. Và cũng giống như những sản phẩm đồ chơi vũ khí khác, X-Drop Sword có kích thước cực kỳ tí hon, cán cầm siêu ngắn, lưỡi kiếm cũng ngắn. Để chuyển dạng, ta chỉ cần kéo phần cần gạt, lập tức phần huy hiệu chiến đội trên thân sẽ thay đổi. Các huy hiệu được sơn trắng bạc và vàng rất nổi bật. Tạo hình dạng kiếm của băng X cũng không có gì mới mẻ cho lắm. Tuy nhiên, ở dạng gậy của Patron X là sự kết hợp giữa baton và gậy kích điện của cảnh sát. Về phần âm thanh, ngoài hiệu ứng chém khác nhau ở hai dạng, người chơi còn có một số chiêu thức khác
ở dạng kiếm. Dù có kéo đẩy cần gạt bao nhiêu lần thì cũng chỉ do ra một hiệu ứng countdown của kết liễu mà thôi. Còn ở dạng gậy, chúng ta sẽ có 4 mức cảnh báo và một đòn kết liễu tương ứng với số lần mà chúng ta kéo đẩy cần gạt. Và đó là những gì nhóm muốn giới thiệu đến các bạn trong kỳ 1 của loạt clip giới thiệu về những sản phẩm đồ chơi của nhân vật X. Kỳ tới nhóm sẽ quay trở lại với những hợp thể và siêu hợp thể. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi và đừng quên bấm like và subscribe cũng như là ủng hộ nhóm, chia sẻ những ý kiến bên dưới. Xin chào và hẹn gặp lại.